Tại sao không thể ngủ nếu thiếu chăn? Có bao giờ bạn nằm xuống, thời tiết mát mẻ, không hề lạnh, nhưng nếu không đắp chăn, bạn cứ trằn trọc mãi, không sao ngủ được. Kỳ lạ thật phải không? Một tấm chăn tưởng như bình thường lại có sức mạnh khiến cơ thể bật công tắc ngủ ngon. Vậy chuyện gì đang xảy ra ở đây? Hóa ra, việc đắp chăn không chỉ để giữ ấm mà còn liên quan chặt chẽ đến sinh lý học, cảm giác an toàn và cả nhịp sinh học tự nhiên của con người. Cái ôm vô hình giúp bạn an tâm. Trước khi nói về khoa học, hãy thử cảm nhận. Khi đắp chăn, bạn thấy ấm, thấy yên và có một cảm giác được bao bọc. Điều đó không phải ngẫu nhiên. Tấm chăn hoạt động giống như một cái ôm nhẹ, tạo ra áp lực đều lên cơ thể. Hiện tượng này được gọi là kích thích áp lực sâu. Khi có áp lực nhẹ nhàng, cơ thể bắt đầu tiết serotonin, một loại hormone giúp thư giãn, giảm lo âu, và melatonin, hormone khiến chúng ta buồn ngủ. Đồng thời mức cortisol, tức hormone căng thẳng giảm xuống. Kết quả là bạn thấy an toàn, dễ chịu và sẵn sàng chìm vào giấc ngủ. Đó cũng là lý do những chiếc chăn trọng lực được thiết kế để mô phỏng cảm giác được ôm, giúp người mất ngủ hoặc lo âu dễ ngủ hơn. Hệ thần kinh cần một tín hiệu đóng cửa. Giấc ngủ không chỉ là hành động nhằm nhắm mắt, nó là một quá trình chuyển đổi sinh học khi cơ thể dần tắt bớt các hệ thống cảnh giác để bước vào trạng thái nghỉ ngơi. Khi ta đắp chăn, da cảm nhận được sự thay đổi nhiệt độ và áp lực, gửi tín hiệu đến não rằng đã đến giờ an toàn để ngủ. Cảm giác này giống như một thói quen có điều kiện, một tín hiệu ngủ mà não đã học qua nhiều năm. Ngay từ khi còn nhỏ, chúng ta được bọc trong chăn, ru ngủ bằng hơi ấm. Trải qua thời gian, não bộ gắn liền cảm giác đắp chăn với trạng thái nghỉ ngơi. Vì thế, khi không có chăn, cơ thể như thiếu mất mật khẩu để mở chế độ ngủ. Giữ nhiệt, nhiệm vụ quan trọng cho giấc ngủ sâu. Về mặt sinh lý, nhiệt độ cơ thể đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong giấc ngủ. Khi chuẩn bị ngủ, thân nhiệt trung tâm, nhiệt độ bên trong cơ thể giảm nhẹ khoảng 1 độ C để báo hiệu cơ thể đã sẵn sàng nghỉ ngơi. Nhưng bề mặt da lại cần ấm lên một chút. Điều này giúp mạch máu giãn ra, giải phóng nhiệt ra ngoài. Chăn chính là trợ thủ hoàn hảo cho quá trình này. Nó giúp cơ thể giữ được lớp nhiệt ổn định, tránh dao động nhiệt độ khiến não hiểu lầm rằng môi trường chưa đủ an toàn để ngủ. Đặc biệt, vùng bàn chân và bàn tay là nơi điều chỉnh thân nhiệt mạnh nhất. Đắp chăn dày kín chúng giúp hệ thần kinh dễ ổn định hơn, đưa bạn vào giấc ngủ sâu nhanh hơn. Cảm giác an toàn nguyên thủy. Từ góc nhìn tiến hóa, cảm giác được che phủ khi ngủ có thể liên quan đến bản năng sinh tồn. Trong tự nhiên, con người là loài dễ bị tổn thương nhất khi ngủ, vì lúc đó ta mất cảnh giác, cơ thể bất động. Việc có thứ gì đó che phủ, dù chỉ là tấm da thú thời cổ đại hay tấm chăn hiện đại, đều mang lại cảm giác được bảo vệ khỏi nguy hiểm, khỏi côn trùng, gió lạnh hoặc ánh sáng. Não bộ dần ghi nhớ cảm giác an toàn khi có lớp bảo vệ và truyền lại đến tận ngày nay. Nói cách khác, đắp chăn cũng là một phần của bản năng tiến hóa, không chỉ là thói quen văn minh. Vì sao không lạnh mà vẫn cần chăn? Câu trả lời đơn giản là chăn không chỉ giữ ấm mà còn giữ cảm giác ổn định. Dù nhiệt độ phòng dễ chịu, cơ thể vẫn trải qua dao động nhỏ trong quá trình ngủ, như khi hít thở, đổ mồ hôi nhẹ hoặc gió lùa. Chăn giúp ngăn những thay đổi nhỏ đó, giữ cho cơ thể không giật mình, đều có thể phá nhịp ngủ sâu. Ngoài ra, da người rất nhạy cảm. Khi tiếp xúc với không khí lạnh, dù chỉ trên vài độ, các thụ thể thần kinh sẽ gửi tín hiệu kích hoạt phản xạ tỉnh táo. Một lớp chăn mỏng là đủ để ngăn cơ thể rơi vào trạng thái cảnh giác, giúp duy trì giấc ngủ liên mạch. Có thể ngủ mà không cần chăn không? Câu trả lời là có, nếu bạn sống trong môi trường đủ ấm và cơ thể đã quen với điều đó. Nhưng với phần lớn mọi người, thiếu chăn sẽ làm giảm chất lượng giấc ngủ, bạn dễ trằn trọc hay tỉnh giữa đêm và khó vào giai đoạn ngủ sâu. Các nghiên cứu về sự thoải mái nhiệt độ cho thấy, con người ngủ ngon nhất khi nhiệt độ cơ thể được giữ ổn định trong khoảng 32 đến 34 độ C vùng da. Một tấm chăn mỏng chính là cách đơn giản nhất để đạt được điều đó. Tấm chăn, biểu tượng của sự yên bình. Có lẽ vì thế mà trong văn hóa của hầu hết các dân tộc, chăn luôn gắn liền với giấc ngủ, sự che chở và bình yên. Khi mệt mỏi ta nói, muốn được trùm chăn nghỉ. Khi lo lắng ta tìm đến chiếc giường, kéo chăn lên như một cách trốn khỏi thế giới. Một hành động nhỏ như kéo chăn lên ngang ngực lại đủ khiến não tiết ra cảm giác an tâm. Bởi đôi khi, cơ thể không cần biết lý do, nó chỉ cần được bao bọc để yên tâm ngủ. Vậy nên, lần tới khi bạn thấy mình không ngủ nổi dù thời tiết chẳng lạnh chút nào, hãy nhớ, cơ thể bạn không đòi hỏi sự ấm áp, mà đang tìm lại cảm giác an toàn, thứ đã được khắc sâu từ hàng triệu năm tiến hóa. Một tấm chăn thật ra không chỉ là để che thân, mà là cái ôm của giấc ngủ, nhắc ta rằng có thể an tâm thả lỏng và để giấc ngủ nhẹ nhàng tìm đến. Cảm ơn bạn đã xem video hôm nay của Góc Khám Phá. Nếu bạn thấy chủ đề này thú vị, đừng quên like, đăng ký kênh và chia sẻ để lan tỏa những điều khoa học gần gũi quanh ta. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.